Hello, chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel Lỗ Béo Studio. Đây là góc làm việc mới của mình, rất nhiều đồ đúng không nào? Ngày trước thì mình có review màu nước Mary hạng họa sĩ 24 màu dạng tuyếp rồi. Thế nên là hôm nay mình sẽ tiếp tục review màu nước Mary hạng họa sĩ, nhưng với một diện mạo hoàn toàn khác, đó chính là dạng viên nén. Các chia sẻ trong video đều là kinh nghiệm cá nhân của mình, hy vọng là nội dung video sẽ có ích với mọi người. Đầu tiên thì mới cầm trên tay thôi mình đã thấy trọng lượng của Mary tuyếp nặng hơn Mary nén nhiều chút rồi. Thiết kế vỏ hộp Mary viên nén này khá là màu mè, các bạn có thể thấy là hộp có nhiều màu sắc hơn hẳn Mary dạng tuyếp. Có một điều đặc biệt mình để ý thấy là logo của hãng đều được in ở bên phải. Đằng sau hộp là bảng màu của bộ này, mình có thể thấy một sự tươi sáng và nhạt màu hơn ở bảng màu của Mary màu nén, nhưng đây mới chỉ là nhận xét sau khi thấy bảng màu được in ở vỏ hộp thôi, nhiều khi độ lên màu còn phụ thuộc vào từng loại giấy nữa mọi người ạ. Vậy thực hư bảng màu Mary viên nén này như thế nào thì các bạn hãy xem đến hết video nhé. Xíu nữa mình sẽ test bảng màu cụ thể hơn để so sánh liền. Các thông tin khác như là số series, tên đầy đủ của bộ màu thì được in ở phần bên cạnh vỏ hộp. Bây giờ thì mình sẽ unbox bộ màu Mary viên nén này để các bạn nhìn cụ thể hơn nhé. Hộp này mở hơi kháu một chút mọi người ạ. Bên trong có kèm một tờ giấy, chắc là postcard của nhà sản xuất hoặc là để dùng test màu. Vì được thiết kế đa năng có kèm palette nên là cảm giác khi mở hộp của mình khá là giống cảm giác khi mở quà. Sau khi mở hộp ra thì các bạn có thể thấy là bên trong Mary viên nén được tặng kèm khá nhiều đồ như là cọ nước, bọt biển hay đựng nước. Với dạng tuyếp thì mình thấy màu lên khá dễ. Ưu điểm của dạng tuyếp là số lượng màu nhiều hơn, dễ bảo quản hơn và lúc nào cũng trong trạng thái đạt độ ẩm cao. Còn dạng nén thì thuận tiện khi vẽ hơn, không phải chiết màu ra trước khi vẽ mà chỉ cần lấy màu trực tiếp là xong. Tuy nhiên thì chúng ta cần chú ý hơn trong khâu bảo quản cũng như là màu sẽ không có độ ẩm cao như dạng tuyếp. Một tuyếp của Mary Artist là 9mm, trong khi viên nén thì nhỏ hơn, có dung tích rơi vào khoảng 2 đến 2,5mm. Nhưng mà đừng lo, vì màu viên nén đã được nén lại làm khô hết các dung môi giữ ẩm bên trong tuyếp, nên nếu mà tính ra dạng tuyếp thì pan này cũng phải được tầm 4 đến 5mm đấy. Do đó thì chúng ta sử dụng cũng sẽ rất lâu mới hết được một bộ màu. Mình vẽ lâu lắm rồi mọi người ạ, nhưng mà chưa thực sự dùng hết hẳn một bộ màu nào. Mình sẽ test bảng màu của Mary viên nén xem có khác biệt gì với Mary dạng tuyếp không nhé. Chất màu khá là giống với Mary dạng tuyếp mọi người ạ. Các mà có vẻ là tông màu của dạng nén tươi hơn và nhạt hơn thật. Cũng có thể do khâu lấy màu của dạng pan không có độ ẩm và sự đậm đặc như màu tuyếp nên là ảnh hưởng đến bảng màu. Vì vậy khi lấy màu mình phải lấy nhiều màu hơn một chút để vẽ những sắc độ đậm. Các tông nóng, đỏ, vàng, cam khá là rực rỡ. Còn các tông màu lạnh trong bảng màu này mình khá là ưng vì mình khá thích những tông xanh ngọc như thế này. Bản thân tuy là tông lạnh nhưng màu cũng tươi sáng. Nếu để so sánh thì màu Mary viên nén này sẽ hợp vẽ những tranh có sắc thái vui vẻ hơn là màu Mary dạng tuyếp. Và đây là hai bảng màu của Mary dạng tuyếp và Mary dạng viên nén. Cả hai bảng màu đều được mình swatch trên giấy màu nước Nabi Aquaphat 300 GSM. Trong bảng màu của Mary viên nén mình thấy có màu xám mà bên Mary tuyếp không có, cùng với một số màu xanh, đỏ, vàng và cam tươi tắn hơn. Và ngược lại thì bên Mary dạng tuyếp có một màu mình rất thích và hay sử dụng mà bên Mary dạng nén không có, đó là màu xanh đen mã 797. Mình sẽ lập một bảng để so sánh thử chất màu của Mary nén và Mary tuyếp nhé. Mình sử dụng kỹ thuật wet on wet để test thử độ loang của hai màu. Chúng ta có thể thấy là màu dạng tuyếp loang mạnh và đậm đà hơn so với màu dạng nén. Mình nghĩ nguyên nhân chính ở đây là do độ ẩm của màu mọi người ạ. Tiếp đến là độ trong, mình sẽ vẽ sắc độ từ nhạt tới đậm để xem có thể lấy lớp màu mỏng và dày tới đâu, cũng như là mức độ bột của màu như thế nào. Sau khi khô thì màu dạng tuyếp thể hiện sắc độ khá rõ ràng, trong khi đó thì sắc độ trung gian và sắc độ tối trong màu nén không quá chênh lệch, dù mình đã cố gắng lấy khá nhiều màu trên pan để màu được đậm hơn. Theo ý kiến cá nhân của mình thì bằng cách điều chỉnh lượng nước, việc dùng các màu đậm đà khi thể hiện một sắc độ sẽ tạo sự tương phản tốt hơn. Ngoài ra thì mình còn test độ trong của màu bằng cách chồng lớp. Bên dạng tuyếp màu khá là nhanh khô nên mình khá thích, vì bản thân mình là một người hơi thiếu kiên nhẫn chờ màu khô. Sau khi chồng màu thì mình thấy là bên màu nén hơi thiếu khả quan mọi người ạ, bởi vì màu còn chưa khô xong. Thường thì chất giấy cũng là một trong những yếu tố dẫn đến màu khô nhanh hay chậm. Tuy nhiên hôm nay mình thử dùng một chất giấy cùng lượng nước như nhau với hai loại màu tuyếp và nén thì cũng thấy sự khác biệt một chút. Bình thường thì mình cũng không chú ý đến vấn đề này lắm, khi mà chính thức so sánh thì mới thấy điểm khác biệt này thôi. Nhìn chung thì mình thấy là cả hai bên màu đều khá là trong. Tuy nhiên thì mình thấy là Mary dạng tuyếp nhỉnh hơn dạng viên nén khá nhiều, nên các bạn có thể cân nhắc khi lựa chọn nhé. Cuối cùng thì mình nói về giá đi. Do dung tích một tuyếp màu gấp hơn 3 lần so với một viên nén cũng như là sự khác biệt giữa màu tuyếp và màu nén, nên giá một bộ Mary hạng họa sĩ 24 màu dạng tuyếp có giá là 430.000, trong khi giá một bộ Mary hạng họa sĩ viên nén 24 màu chỉ có giá là 260.000 mà thôi.
Như mình đã nói ở trên là mình thấy màu Mary nén khá là hợp với các tranh tông màu tươi sáng, nên là mình sẽ lựa chọn style manga cho bức tranh này thay vì style cổ trang ở Mary dạng tuyết. Đầu tiên mình sẽ dùng màu vàng, pha thêm một xíu cam loãng một chút để tô màu nền cho bức tranh. Vì dạo này mình khá thích vẽ tranh hơi kiểu thẻ bài đóng không lồng kính nên là mình hay tô nền kiểu nhạt nhạt ấy. Đây là nhân vật mình fan art từ một game bên Đài Loan, áo, găng tay rồi tất nhân vật đều là màu nâu đen. Mình dùng màu nâu pha với đen và chuyển sang màu nâu vàng ở các phần bát sáng. Hiện tại thì mình hay sketch màu trên máy trước rồi mới tô màu để tránh việc sai lệch về sắc độ và khiến cho tranh có vẻ giống với tranh kỹ thuật số hơn. Không giống như tranh màu nước thường sẽ sử dụng nhiều kỹ thuật loang tạo cảm giác ảo diệu thần tiên gì đó. Đối với các tranh style manga thì mình thường lấy màu đặc, tô màu đậm và tươi hơn. Cách đổ bóng sáng tối cũng sử dụng các shape màu cụ thể, góc cạnh và có tính toán trước để tranh có cảm giác chắc nét chắc khối hơn, không để màu chạy tự do thoải mái tùy ý như là style cổ trang. Ngoài ra thì mình sẽ đi nét lại tranh bằng bút đi nét thêm một lần nữa để tranh sắc nét hơn nữa. Các bút line mình sử dụng trong tranh này là bút line màu đỏ và hồng size 0.3 của Mavi, bút line màu nâu cỡ 0.1 của Sigma Mangaka và bút line đen của Superio. Áo khoác ngoài của nhân vật mình tô màu đỏ cam, sau đó dùng màu đỏ pha với một ít xanh than để vẽ phần tối nhất của áo. Đỏ pha nâu để vẽ sắc độ trung gian. Kinh nghiệm nhỏ của mình là mình chỉ dùng các màu gốc không pha thêm bất kỳ màu nào vào cho các sắc độ sáng bởi vì màu nguyên gốc thường chói hơn màu pha khá là nhiều. Còn về các sắc độ tối thì mình sẽ pha khá nhiều tông với nhau. Ở video hướng dẫn phối màu phần 1 mình cũng đã có nói qua về cách pha màu để giảm độ chói là thường pha với màu tím hoặc là màu nâu. Tranh này mình sử dụng cũng là các màu tương đồng, tông nóng, đỏ, vàng, cam, nâu. Sau khi tô thì mình thấy là Mary viên nén khá là ổn mọi người ạ, sử dụng tiện lợi thoải mái, đặc biệt là khi pha màu. Với các phần trang phục màu đen, thực ra thì màu đen là một màu mình khá hạn chế sử dụng màu gốc khi tô vì đó là màu chết. Nên những màu mình dùng ở đây hoàn toàn không phải màu đen gốc mà có thể là đen pha xanh dương, đen pha tím, đen pha nâu hoặc là đen pha vàng. Ví dụ như các màu đen ở phần lông áo gần vai, đen ở phần áo choàng kẻ caro hay là phần áo màu xám bạc, mình đều không sử dụng màu đen gốc. Mình sẽ sử dụng một chút tím hồng để đổ bóng phần lông ở cổ áo và cây măng nón trên đầu cậu bé nhé. I would be the richest girl alive, if you had. Mình sử dụng màu vàng, cam và vàng pha xanh lá để tải kim loại và màu nơ, tạo cảm giác bóng bẩy cho chất liệu. Tóc nhân vật mình cũng tô màu vàng nhưng mà phần bóng mình tô màu vàng pha chút hồng và đỏ. Cuối cùng thì mình mới tô phần background ngay sau nhân vật. Công thức cũng giống như phần bóng vừa rồi của màu tóc nhưng mà khác một xíu là mình sẽ đi nét lại chút viền bằng chì hồng của uni. Phần khung tranh này mình sử dụng bột nhũ Paul Rubens để tạo cảm giác lấp lánh bling bling cho tranh và nhân tiện đóng khung thẻ bài luôn. Để mình thêm một chút bóng của nhân vật bằng màu vàng và xanh lá nữa nhé. Ngoài bộ 24 màu thì Mary dạng viên nén còn có các bộ 18, 36, 48 màu với mức giá khá là hạt rẻ nữa. Cuối cùng thì bức tranh cũng đã hoàn thành rồi. Hy vọng video review và so sánh sẽ giúp các bạn lựa chọn được loại màu nước phù hợp với bản thân mình hơn. Nếu các bạn có nhu cầu mua sắm bạn này về thì có thể ủng hộ channel tại fanpage Họa cụ Lỗ Store hoặc website lotostore.vn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Đừng quên like, share video và subscribe channel để tiếp thêm động lực cho chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau nhé. Bye bye!